Tối hôm đó, khi cốt truyện bắt đầu diễn ra, ta đã lừa Lục Chiêu ra khỏi tướng phủ. Ba tên đại hán vạm vỡ đánh ngất nàng ta, đưa vào thanh lâu. Theo diễn biến của cốt truyện, ta nhất định phải vào trong chờ nam chính đến. Ta đứng bên cửa sổ, nhìn dòng xe cộ tấp nập trước thanh lâu, lông mày càng nhíu chặt hơn. Ánh trăng chiếu xuống đường phố, tương phản với ánh đèn đỏ xanh của thanh lâu. Cuối cùng, xe ngựa của Mạnh Lương Nghị cũng đến. Nhìn hắn ta tức giận bước xuống xe ngựa, khóe mắt ta hơi nheo lại, ra tay, tên đại hán hắt nước lạnh vào người Lục Chiêu để nàng ta tỉnh lại. Nghe thấy tiếng kêu kinh hãi của nàng ta nhắm mắt lại. 3, 2, 1. Rầm một tiếng, Mạnh Lương Nghị đạp cửa xông vào. Hắn ta đẩy ba tên đại hán ra, ôm Lục Chiêu vào lòng, giận dữ nhìn ta. Khoảnh khắc ta nhìn thẳng vào Mạnh Lương Nghị, hệ thống lập tức phát thông báo. Cốt truyện cao trào đã hoàn thành, hệ thống tự động ngắt kết nối, chúc ký chủ sống vui vẻ. Nghe xong thông báo, ta lập tức nhảy ra khỏi cửa sổ, rơi xuống chuồng ngựa mà ta đã cẩn thận quan sát từ trước. Ta không kịp quay đầu lại, cũng không quan tâm đến vẻ kinh hãi trong mắt Mạnh Lương Nghị khi thấy ta nhảy qua cửa sổ. Ta nhảy xuống chuồng ngựa rồi cắm đầu chạy một mạch. Thời cổ đại không có đèn đường, chỉ có thể dựa vào ánh trăng, ta chạy trốn trong đêm tối, liên tục vấp ngã, nhưng vẫn không dừng bước. Ban đêm cổng thành đã đóng, ta vừa định trốn vào một căn nhà hoang. Đang định đưa tay đẩy cửa, thì bị ai đó giữ vai lại từ phía sau. Ngửi thấy mùi hương quen thuộc trong không khí, ta hít một hơi thật sâu, rụt tay lại. Quay đầu lại, chạm phải ánh mắt của Mạnh Lương Nghị, ta tuyệt vọng. Lần này, tiêu đời rồi. Đột nhiên, một người từ trong căn nhà phía sau bay ra, là Cố Thanh. Cố Thanh nhân lúc Mạnh Lương Nghị không chú ý, đá hắn ta ngã xuống, kéo ta chạy thục mạng. Ta kinh hồn bạt vía, cố gắng chạy theo hắn ta, không để bản thân trở thành gánh nặng trên đường chạy trốn. Cố Thanh đưa ta vào một rạp hát. Đêm đã khuya, nhưng trong rạp hát vẫn còn khá nhiều người đang vui chơi. Hắn ta dẫn ta trốn vào một góc khuất có tầm nhìn tốt nhất trên tầng 2. Ta còn chưa kịp hỏi hắn ta tại sao lại xuất hiện ở đó, thì đã thấy Mạnh Lương Nghị tay cầm đao đứng ở cửa rạp hát. Ta lập tức ngồi xổm xuống, quan sát động tĩnh của Mạnh Lương Nghị. Sự xuất hiện của hắn ta đã làm những diễn viên đang hát tuồng sợ hãi, cũng khiến những quý tộc đang xem tuồng kinh ngạc. Mạnh Lương Nghị nheo mắt, quan sát từng người trong rạp hát. Một số quý tộc có địa vị cao nhận ra thân phận tướng quân của Mạnh Lương Nghị, vừa định lấy hết can đảm tiến lên bắt chuyện, liền bị ánh mắt của Mạnh Lương Nghị dọa cho ngồi trở lại chỗ cũ. Ta cảm thấy tim như nhảy lên cổ họng, siro trong người chảy dần dật, trân trọng từng giây từng phút còn sống. Đột nhiên, Mạnh Lương Nghị dường như phát hiện ra điều gì đó, cầm đao chạy lên tầng 2. Có một người không biết điều muốn tiến lên nịnh bợ, bị Mạnh Lương Nghị đá văng ra, phát ra tiếng kêu thảm thiết. Lập tức có diễn viên hét lên kinh hãi, xung quanh trở nên hỗn loạn, dòng người không ngừng chen chúc về phía cửa. Cố Thanh kéo ta muốn nhân lúc hỗn loạn chạy trốn. Lúc này, lưỡi kiếm bạc lóe lên bên mặt ta, tạo ra một vết xước, đâm thẳng vào ngực Cố Thanh. Lưỡi kiếm rất mạnh, khiến Cố Thanh ngã xuống đất. Nhìn vẻ mặt đau đớn của Cố Thanh, mặt ta tái mét. Ta muốn bịt vết thương đang chảy siro không ngừng, nhưng không biết làm thế nào. Ta khóc nức nở, gọi loạn xạ, Cố Thanh, huynh cố lên, đừng xảy ra chuyện gì, huynh còn có em gái đang đợi huynh, Cố Thanh. Cố Thanh gượng cười, đưa tay lau vết siro trên mặt ta. Ngốc quá, ta vì tai nạn xe cộ mà cha mẹ mất mới vào trại trẻ mồ côi, làm gì có em gái nào. Mạnh Lương Nghị đứng sau lưng ta, đưa tay rút kiếm ra khỏi ngực Cố Thanh. Siro tươi lập tức phun ra. Ta đưa tay bịt lại, siro dính đầy tay ta, chảy ra từ kẽ tay, hòa cùng nước mắt ta, rơi xuống đất. Mạnh Lương Nghị muốn đưa tay bắt ta, bị ta hất ra. Về với ta sẽ cân nhắc tha cho nàng một mạng. Ta không để ý đến hắn ta, chỉ tăng thêm lực ở tay, nhìn Cố Thanh dần mất đi ánh sáng trong mắt. Hắn ta nổi giận, đánh ta ngất xỉu, ta lập tức mất đi ý thức. Ta tỉnh dậy lần nữa, nhìn căn phòng quen thuộc, nước mắt lập tức tuôn rơi. Chỉ trong một đêm, tin tức tướng quân phu nhân hãm hại tiểu thiếp đã lan truyền khắp kinh thành. Thậm chí còn có người coi ta và Cố Thanh là gian phu dâm phụ. Mạnh Lương Nghị sai người canh giữ ta, không cho ta rời khỏi tướng phủ nửa bước, còn gây khó dễ cho cha ta trong triều. Chỉ sau một đêm, địa vị của Diệp gia tụt dốc không phanh. 3 ngày sau, cha ta bị cách chức. Diệp Đường Diệu nghe tin ta gặp chuyện, ngày nào cũng đứng trước cổng tướng phủ, cầu xin Mạnh Lương Nghị thả ta về Diệp gia. Mạnh Lương Nghị không nghe không thấy, mặc kệ cậu ta đứng ở cửa, không để ý đến. Đêm khuya, ta dựa vào giường mãi không ngủ được. Đột nhiên có tiếng mở cửa từ xa vọng lại. Mạnh Lương Nghị đi về phía ta, giật chân ra, nắm lấy cổ tay ta, đè lên người ta. Gần đây trong kinh thành có lời đồn tướng quân phu nhân tư thông với thư sinh, không biết tướng quân phu nhân nghĩ sao. Nghĩ đến Cố Thanh, khóe miệng ta nở một nụ cười lạnh, trong lòng đau như kim châm. Vậy nếu đó không phải là lời đồn thì sao? Ta cảm thấy lực ở cổ tay mạnh lên, tiếng thở bên tai cũng trở nên nặng nề hơn. Nhất định phải là lời đồn. Một đêm triền miên,
Ta cảm thấy cả thể xác lẫn tinh thần đều mệt mỏi. Sáng hôm sau, bên cạnh đã không còn ai. Ta ngồi trên giường mặc cho nước mắt rơi xuống. Hình như ta đã sai rồi, cốt truyện vốn là không thể thay đổi. Ta lúc đó rốt cuộc dựa vào cái gì mà cho rằng mình có thể nghịch thiên cải mệnh, còn liên lụy đến người vô tội. Giờ Cố Thanh vì ta mà mất mạng, cha cũng bị ta hại đến nông nỗi này. Ta xuyên đến đây, chẳng lẽ là để hại người sao? Ta bị giam ở tướng phủ đã gần nửa tháng. Khoảng thời gian này, Mạnh Lương Nghị thỉnh thoảng lại đến tìm ta trút giận. Còn Diệp Đường Diệu vẫn kiên trì, mỗi ngày đều canh giữ ở cửa tướng phủ, không chịu rời đi. Ta đưa phần lớn số tiền vốn chuẩn bị để bỏ trốn cho một nha hoàn, nhờ cô ấy chuyển một bức thư cho Diệp Đường Diệu. Trong thư, ta nói với Diệp Đường Diệu rằng ta đến từ một thế giới khác, chị gái ruột của cậu ấy, Diệp Như Minh, đã sớm không biết đi đâu. Ta khuyên cậu ấy đưa cha rời khỏi nơi thị phi này, bất kể đi đâu, sống sót còn hơn là chết thảm. Sau ngày đó, Diệp Đường Diệu không còn đến tướng phủ nữa. Ta không trách cậu ấy, dù sao mất đi thân phận người thân, chúng ta không còn quan hệ, cũng chẳng có gì để nói. Giờ thì tốt rồi, không còn vướng bận nữa. Diệp Như Minh, em trai cô cũng bỏ rơi cô rồi đấy. Mạnh Lương Nghị lại đến, hắn nắm lấy cằm ta, cúi người hôn xuống. Ta từ dưới gối lấy ra cây châm cài tóc đã giấu sẵn từ trước, quyết tâm muốn một đòn kết liễu, nhưng lại bị hắn phát hiện, nắm lấy cổ tay. Nước mắt ta rơi xuống, khàn giọng nói: Mạnh Lương Nghị, ta sai rồi, chàng thả ta đi, thả ta rời khỏi kinh thành, cả đời này ta sẽ không xuất hiện trước mặt chàng nữa, ta cầu xin chàng. Mấy ngày nay, ta cảm thấy mình giống như con chuột bị mèo tha về ổ, đợi hắn ta chơi chán, sẽ xé xác ăn thịt. Mạnh Lương Nghị mặt âm trầm, không nói một lời, hung hăng ra vào, va chạm. Xong việc, Mạnh Lương Nghị đắp chăn lên người ta, thu dọn gọn gàng. Nhận sai là được tha thứ sao? Ở lại đây, đợi đến khi ta hết hứng thú, nhất định sẽ tự tay xử lý cô. Nửa đêm, ta khó ngủ, nghe thấy tiếng cửa phòng lại bị mở. Ta nằm nghiêng không muốn để ý, lại nghe thấy một giọng nói quen thuộc. Chị, tỉnh dậy. Ta bật dậy, thấy Diệp Đường Diệu lén lút mò mẫm vào phòng. Mắt ta không tự chủ được đỏ lên. Nhóc ngốc, em không nhận được thư sao? Em đương nhiên nhận được, chị gái của em bị người khác thế chỗ, em sao có thể không biết, nhưng vậy thì sao? Hai người chị đều là chị gái của Diệp Đường Diệu em, đều là người nhà của em. Diệp Đường Diệu mua chuộc thị vệ canh cửa, kéo ta lặng lẽ chuồn ra ngoài. Cậu ấy đưa ta đến một con hẻm nhỏ không đáng chú ý, cha và mọi người hiện đang sống ở đó. Vừa vào nhà, cha đã ôm chầm lấy ta, khóc nức nở. Ta bị cảm xúc của ông lây nhiễm, nước mắt như hạt châu đứt dây, không sao dừng lại được. Ta nhìn quanh, người giúp việc trong nhà đã bị cho nghỉ việc, các thiếp thất cũng tìm đường lui khác, lần lượt rời đi. Chỉ còn lại Nhị Nương, người mà ta đã từng bắt đến để chỉ trích. Mắt Nhị Nương sưng húp, mấy ngày nay chắc hẳn cũng lo lắng đến bạc cả đầu. Ta nhìn thấy Nhị Nương, trong lòng tràn đầy áy náy. Ta muốn xin lỗi Nhị Nương, bà lại vội vàng kéo ta lại, nói với ta rằng trở về là tốt rồi. Hóa ra sau khi nhà họ Diệp sụp đổ, họ đã nghi ngờ cách làm của ta lúc trước, cảm thấy ta có ẩn tình khác. Thôi được rồi Như Minh, trở về là tốt rồi, xe ngựa ngày mai, cả nhà chúng ta sẽ rời khỏi kinh thành. Cha vỗ vỗ vai ta, nước mắt lưng tròng. Chúng ta lên xe chuẩn bị rời đi, liền thấy số lượng người canh giữ hai bên cổng thành gấp 3 lần ngày thường. Nghe người dân bàn tán trên phố, đêm qua tướng phủ bị thích khách đột nhập, hiện đang kiểm tra những người có hành tung đáng ngờ trong thành. Ta nắm chặt tay, đây chính là cái cớ Mạnh Lương Nghị dùng để bắt ta. Xe ngựa lượn lờ trước cổng thành, cha không dám mạo hiểm thử. Diệp Đường Diệu càng thêm bồn chồn, sợ ta bị Mạnh Lương Nghị bắt lại phủ. Cậu ấy tính nóng, muốn xuống xe, ta vội vàng kéo cậu ấy lại, lắc đầu, bảo cậu ấy đừng manh động. Lúc này, có người ở phía bắc thành phố hét lớn, a, thích khách, thích khách. Lính canh cổng thành vội vàng chạy đi bắt người, ta quay đầu nhìn lại, người đó lại chính là thư đồng của Cố Thanh. Tim ta như ngừng đập, lòng chua xót vô cùng. Người đánh xe nhận được lệnh của cha, vội vàng đánh xe chạy về phía ngoài thành. Rất nhanh, xe ngựa đã ra khỏi kinh thành. Ta biết mọi chuyện sẽ không thuận lợi như vậy. Lính canh không biết rõ tình hình thích khách, chẳng lẽ Mạnh Lương Nghị cũng không biết sao? Quả nhiên, cách cổng thành 10 mét có một nhóm binh lính canh giữ, khống chế hoàn toàn xe ngựa. Ta cụp mắt, cúi đầu xuống khỏi xe ngựa, nhìn thấy khuôn mặt lạnh lùng của Mạnh Lương Nghị. Thực sự rất phù hợp với hình tượng vị tướng quân trong lòng ta, đáng tiếc, ta đã không còn dám nhìn thẳng vào hắn nữa. Thả họ đi, ta đi với chàng. Mạnh Lương Nghị cười lạnh, cúi đầu hỏi ta, bây giờ cô có tư cách gì để thương lượng với ta? Cái này được không? Ta lấy con dao giấu trong tay áo ra, kề vào cổ. Sắc mặt Mạnh Lương Nghị thay đổi, ánh mắt u ám. Cô nghĩ rằng, mạng sống của cô có thể uy hiếp ta sao? Không thử sao biết không được. Cuối cùng, Mạnh Lương Nghị đã nhượng bộ, thả họ rời đi. Diệp Đường Diệu nắm chặt rèm xe ngựa không chịu buông tay, nhưng bị Mạnh Lương Nghị đánh ngất xỉu, trực tiếp đưa đi.
Ta nhìn bóng xe ngựa khuất dần, khóe miệng nở một nụ cười, nước mắt sắp tuôn rơi. Ta cũng đã từng có gia đình. Trở lại tướng phủ, ta cam tâm tình nguyện cúi đầu làm thiếp, nghe theo mọi sự sắp đặt của Lục Chiêu. Vì trước đó ta làm theo cốt truyện, khắp nơi đối đầu với Lục Chiêu, cuối cùng còn hãm hại cô ấy, khiến cô ấy suýt mất trong sạch, nên cô ấy cũng trăm phương ngàn kế gây khó dễ cho ta. Lục Chiêu tâm địa sắt đá, có thù tất báo, cũng là lý do khiến cô ấy được yêu thích trong chuyện. Mạnh Lương Nghị khi thấy ta bị bắt nạt, luôn cau mày, sau đó lại từ từ giãn ra. Có lẽ là thấy tính cách ta thay đổi quá lớn, nghi ngờ ta có dã tâm chăng. Nửa năm trôi qua, Lục Chiêu sinh hạ một đứa con trai. Nửa năm nữa trôi qua, Mạnh Lương Nghị nạp thêm một tiểu thiếp. Bất kể chuyện gì xảy ra, ta đều không còn bị ảnh hưởng, giống như con rối mất hồn, không chút gợn sóng. Đêm nạp thiếp, Mạnh Lương Nghị uống rất nhiều rượu. Buổi tối, hắn đến phòng ta. Nhìn bộ dạng say khướt của hắn, ta nhíu mày, gọi Xuân Chi dìu hắn đến phòng tiểu thiếp. Hắn gạt tay Xuân Chi ra, loạng choạng bước về phía ta. Nàng, tại sao, không còn giận nữa? Ta im lặng, cân nhắc ý tứ trong lời nói của hắn. Lúc trước, ta đưa Lục Chiêu về, nàng đã giận, tại sao, bây giờ, lại không giận nữa? Hắn rõ ràng đã say mềm, nói năng ngắt quãng, trên mặt lộ vẻ hoang mang, mất đi vẻ sắc bén thường ngày. Hôm nay chàng nạp thiếp, tân phòng không ở đây, đêm tân hôn đáng giá ngàn vàng, mau quay về đi. Nàng, tại sao, không còn giận nữa? Mạnh Lương Nghị cứ hỏi mãi, như một học trò ham học, không làm rõ thể không bỏ cuộc. Quay về đi. Ta không biết nên trả lời câu hỏi này của hắn như thế nào. Những năm qua, ta và Mạnh Lương Nghị sớm tối bên nhau. Nếu ta không biết hắn là nam chính của thế giới này, hắn sẽ có người trong định mệnh, có lẽ ta thật sự sẽ động lòng với hắn. Nhưng, bây giờ không thể nữa rồi. Cố Thanh đã chết. Giữa chúng ta, đã ngăn cách bởi một mạng người. Mạnh Lương Nghị không đợi được câu trả lời của ta, bị thị nữ dìu đi. Ta muốn đi thăm mẫu thân. Đi đi. Ta ngạc nhiên ngẩng đầu, nhìn Mạnh Lương Nghị. Những năm qua, đây là lần đầu tiên hắn cho phép ta bước ra khỏi tướng phủ. Ta ra phố mua chút hoa quả, hoa tươi. Số trang sức tích góp được khi còn là đại tiểu thư nhà họ Diệp đã bị ta dùng hết để lo lót quan hệ từ lâu rồi. Thu nhập những năm nay chỉ có tiền tiêu vặt hàng tháng mà Mạnh Lương Nghị đưa. Ta mang hoa quả đến một ngọn núi nhỏ ngoài thành, trên núi yên tĩnh, non xanh nước biếc, khiến người ta quyến luyến. Ta sờ lên bia mộ của mẹ, không biết nên mở lời thế nào. Lúc này, ta chú ý đến việc trước mộ mẹ không hề có cỏ dại, vẻ mặt ta lộ vẻ nghi hoặc, đột nhiên đứng dậy. Lúc này, một bóng người từ dưới núi đi lên. Ta nhìn Diệp Đường Diệu tay cầm bánh ngọt, sững sờ tại chỗ. Diệp Đường Diệu nhìn thấy ta, bánh ngọt trên tay bịch một tiếng rơi xuống đất. Chị, Diệp Đường Diệu ôm chầm lấy ta, nước mắt tuôn rơi. Từ miệng cậu ấy, ta biết được sau khi họ rời đi năm đó, đã được đưa đến một nơi gọi là Liêu Thành. Cậu ấy tỉnh dậy sau đó, đã nhiều lần chạy về kinh thành tìm ta, nhưng đều bị Mạnh Lương Nghị đánh ngất, đưa về Liêu Thành. Sau này cậu ấy không còn cách nào khác, chỉ có thể mỗi năm chọn vài ngày đến thăm mẹ. Bây giờ cậu ấy đang kinh doanh thương hội, buôn bán, không thể nói là giàu sang phú quý, nhưng cũng đủ ăn đủ mặc. Chị, đi với em đi, chúng ta cùng đến Liêu Thành. Ta lắc đầu, từ chối lời đề nghị của Diệp Đường Diệu. Nếu ta đi theo cậu ấy, Mạnh Lương Nghị nhất định sẽ gây sự nữa, không được yên ổn. Cuộc sống vất vả lắm mới ổn định của Diệp Đường Diệu bọn họ, chắc chắn sẽ lại nổi sóng gió. Sau khi cùng Diệp Đường Diệu tế bái mẹ, ta cùng cậu ấy xuống núi. Lúc chia tay, cậu ấy vẫn như ngày nào, là một cậu bé mít ướt. Cậu nhóc mít ướt giờ đã lớn rồi, thành chàng trai mít ướt rồi à, sau này cưới vợ sinh con thì làm sao đây? Chị lại nói bậy rồi. Ồ, có cô gái nào em thích rồi à? Nhìn Diệp Đường Diệu ấp úng, ta xoa đầu cậu ấy, mỉm cười nói. Thích thì cứ theo đuổi đi, thần hạnh phúc sẽ không mỉm cười với những người không đủ dũng cảm và thẳng thắn đâu. Sau khi Diệp Đường Diệu rời đi, ta quay lại núi. Ta đào một cái hố trước mộ mẹ, lặng lẽ nằm xuống. Xung quanh thật yên tĩnh đến mức ta muốn ngủ một giấc thật dài. Ta lấy ra một con dao, đâm thẳng vào vị trí tim. Lúc này, ta nghe thấy tiếng Mạnh Lương Nghị vọng lại từ xa. Cấp bách, đau buồn đến vậy. Giờ thì tốt rồi, không còn nghe thấy nữa. Giữa núi non xanh nước biếc, ta lặng lẽ nằm trước mộ mẹ. Dao cắm vào vị trí tim, siro nhuộm đỏ lưỡi dao trắng. Ta nhìn lên bầu trời, trong lòng không oán hận, không tiếc nuối, chỉ có một sự bình yên giải thoát. Đúng lúc này, ta nghe thấy tiếng Mạnh Lương Nghị, là một sự hoảng loạn và tuyệt vọng chưa từng có. Tiếng hắn vang vọng khắp núi, như tiếng chuông báo tử. Ta nhắm mắt lại, ta nghĩ, cuối cùng ta cũng có thể buông bỏ tất cả. Ta có thể không còn bị thế giới này ràng buộc, không còn bị thân phận này, bị người này ràng buộc. Ta có thể đi tìm mẹ, có thể đi gặp người cha chưa từng có cơ hội gặp mặt. Bóng dáng Mạnh Lương Nghị xuất hiện trong tầm mắt ta. Hắn trừng mắt, mặt trắng bệch, ánh mắt tràn ngập đau khổ và tuyệt vọng. Hắn chạy nhanh về phía ta,
đưa tay muốn ôm ta vào lòng, nhưng lại dừng lại giữa chừng. Tay hắn run rẩy trong không trung, ta biết hắn đang sợ hãi, hắn đang sợ mất ta. Ta nhìn hắn, nhếch mép, khẽ cười. Đừng, giọng hắn run rẩy, trong mắt thoáng qua một tia đau đớn. Ta nhẹ nhàng lắc đầu, ta biết mình có lẽ đã không còn sức lực, nhưng ta vẫn muốn nói với hắn, ta chưa từng oán trách hắn. Hắn nhìn ta, khóe mắt đỏ hoe, ánh mắt tràn ngập hối hận và tự trách. Cuối cùng hắn cũng hiểu, hắn đã sai lầm đến mức nào. Hắn đưa tay ôm ta vào lòng, nước mắt rơi xuống trán ta. Giọt nước mắt ấm nóng đối lập rõ rệt với siro lạnh lẽo của ta. Xin lỗi, hắn thì thầm, giọng nói mang theo nỗi đau khổ và tuyệt vọng vô tận. Ta khẽ nhắm mắt lại, cảm nhận được hơi ấm của hắn, cảm nhận được nhịp tim của hắn. Rồi, ta chậm rãi đưa tay lên, chỉ về phía ánh hoàng hôn trên bầu trời. Chàng xem, ta khẽ nói, có phải rất đẹp không? Giọng nói của ta vừa dứt, thế giới trước mắt dần trở nên mờ ảo. Mạnh Lương Nghị ôm chặt ta, nước mắt hắn lướt qua má ta, rơi xuống lưỡi dao lạnh lẽo. Núi rừng trở lại yên tĩnh, chỉ còn lại ta và Mạnh Lương Nghị. Trước mộ mẹ, chúng ta như vừa hoàn thành một nghi thức chia ly. Chia ly quá khứ, chia ly đau khổ, chia ly sự ràng buộc của thế giới này. Ta biết mình không còn thuộc về thế giới này nữa, ta phải đến bên mẹ rồi. Khoảnh khắc ta nhắm mắt lại, ta nhìn thấy nước mắt của Mạnh Lương Nghị. Nước mắt hắn như những hạt châu đứt dây, rơi xuống mặt ta, trở nên lạnh lẽo và buốt giá. Rồi, ta nghe thấy giọng nói trầm thấp và kiên định của hắn. Ta đưa nàng đi. Hắn ôm chặt ta, như muốn hòa làm một với ta. Khoảnh khắc đó, ta nghĩ có lẽ đây chính là định mệnh. Chúng ta định mệnh không thể có được hạnh phúc ở thế giới này, vì vậy chúng ta đã chọn rời đi. Chọn đi tìm kiếm nơi không có đau khổ, không có ràng buộc. Ta nhìn khuôn mặt Mạnh Lương Nghị dần trở nên mờ ảo trước mắt, cảm nhận được hơi ấm của hắn dần tan biến trong cơ thể ta. Rồi, ta chậm rãi nhắm mắt lại. Thế giới này đối với ta đã trở nên mơ hồ không rõ. Đã đến lúc ta phải quay về nơi thuộc về mình rồi. Chào mừng bạn đến với thế giới giải trí đầy cuốn hút của A Đậu. Tại đây, các câu chuyện đều được sáng tạo độc quyền và tuân thủ nguyên tắc cộng đồng. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe và ủng hộ. Đừng quên bấm thích và đăng ký để không bỏ lỡ những tập tiếp theo nhé các bạn.